Anh em sẽ có cơ hội trải nghiệm FG2 skin hợp tác này chỉ bằng việc đăng nhập vào sáng ngày 16 tháng 11 này. Và mình mong sẽ là cho luôn 2 thẻ mặc dù tôi không dùng. Và theo anh em giữa Dương Chi với thầy Ngô ai đẹp hơn? Và điều làm anh em không biết là cho thẻ thử này là một trong những cách mà gà kiếm thêm người mua. 楽しい地獄になりそうだ。